Gay nhỉ? Với một đứa vừa lì vừa nghèo như tao á thì sợ đắt gì. Tao vẫn chọn gỗ nha. Đùa thôi. Chào mừng đến với ngày đầu trong công cuộc set up lại góc quay của tao. Sau khi tao đã sạc quần đi lựa pegboard nhựa, mà chỗ thì hết size, chỗ thì ngừng bán, giá thì chát. Thế thôi tao chọn gỗ cho lành. Được tặng kèm 2 miếng gỗ và một đống móc treo bảng nha. Đây cũng là lý do tao mua bên đây đấy. Mà cầm trên tay sao tao thấy nó hơi lỏ lỏ ấy nhỉ? Chắc mua nhựa vẫn ok hơn. Để ngăn cho nấm mốc không sinh con đẻ cái tại địa bàn của tao thì giờ tao sẽ lôi đi xịt lớp phủ bóng hết. Xịt full mặt luôn. Mấy cái phần gỗ xanh xanh lòi ra thì xịt kỹ hơn, rồi phơi nắng cho khô là xong. Hy vọng cách này hiệu quả. Hẹn tụi bay ngày 2 để coi tao có gì hay ho unbox tiếp nhó.